Bạn có biết mức lương giữa các bang và các thành phố ở Đức có thể chênh lệch nhau đến hơn 10.000 euro một năm? Hoặc là đâu là những ngành được trả lương cao nhất ở nước Đức? Và bạn có biết mức lương ở Đức còn chênh lệch theo bằng cấp? Mình học thạc sĩ ở Đức và ngay từ khi còn là working student thì mình đã được trả cao hơn so với các bạn ở bậc cử nhân, và điều này cũng áp dụng cho các vị trí full time. Nếu bạn muốn biết bạn có thể kiếm được bao nhiêu khi làm việc ở Đức thì video này sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn. Và ở cuối video mình sẽ chia sẻ một số cách để các bạn có thể thương lượng lương ở Đức. Trước khi đi chi tiết về mức lương ở Đức thì mình muốn dành 30 giây để nói về một khái niệm thống kê rất quan trọng, đó là trung bình và trung vị. Theo báo cáo của Stepstone năm 2025 thì mức lương ở Đức như sau. Lương trung vị Bruttomediengehalt 45.800 euro một năm. Lương trung bình Bruttodurchschnittgehalt 52.300 euro một năm. Vậy thì đâu là sự khác biệt giữa hai con số này? Lương trung vị là con số ở chính giữa khi bạn sắp xếp tất cả các mức lương từ thấp đến cao. Có nghĩa là 50% người lao động ở Đức kiếm ít hơn 48.500 và 50% kiếm nhiều hơn. Mức lương trung bình là tổng của tất cả mức lương chia cho số người tham gia khảo sát. Nhưng nếu có ai đó kiếm được quá cao hoặc là quá thấp thì con số này sẽ bị lệch và không có phản ánh đúng thực tế. Thế nên khi mình nói về mức lương trong video ngày hôm nay thì bạn hãy hiểu là mức lương trung vị, vì con số này phản ánh đúng thực tế hơn. Sorry, hồi mình đi học thạc sĩ ở Đức thì một trong những môn mà mình thích nhất đó là môn thống kê. Thì đối với môn thống kê thì mình đạt được 1.0. Đó là thang điểm cao nhất ở nước Đức, giống như là 10 điểm ở Việt Nam vậy á. Nếu giáo sư thống kê của mình có cơ hội xem video này, chắc hẳn là thầy sẽ rất tự hào vì có một đứa sinh viên của thầy áp dụng những kiến thức thầy dạy vô cuộc sống, mặc dù đây là những khái niệm rất là cơ bản thôi. Mức lương ở Đức rất khác nhau giữa các bang, ví dụ như là ở Bavaria hay là Baden-Württemberg thì mức lương thông thường sẽ cao hơn do ở đây có các công ty lớn cũng như là những ngành công nghiệp lớn. Ở Berlin thì lương sẽ thấp hơn một chút nhưng mà chi phí sống cũng rẻ hơn. Ở Đông Đức như là Sachsen hoặc là Brandenburg thì mức lương thông thường sẽ thấp hơn so với Tây Đức. Để dễ hình dung thì bạn có thể xem biểu đồ mức lương theo bang này. Những thành phố có mức lương cao nhất ở nước Đức bao gồm München 58.000 euro một năm, Frankfurt am Main 57.250 euro một năm. Nhưng mà bạn lưu ý, mặc dù mức lương ở Munich hoặc là Frankfurt cao hơn so với mặt bằng, nhưng chi phí sống ở đây cũng cao hơn, nên nếu bạn đi tìm công việc ở những bang này thì bạn hãy lưu ý điều này nhé. Dưới đây bạn có thể thấy tổng quan về mức lương của các ngành nghề cao nhất và thấp nhất ở nước Đức. Ở bên trái bạn có thể thấy các ngành có mức lương cao nhất như là ngành ngân hàng với 65.500 euro một năm, ngành hàng không vũ trụ 62.000 euro một năm, ngành dược phẩm, ngành bảo hiểm và các ngành công nghiệp hóa chất và chế biến dầu mỏ. Những ngành có mức lương thấp hơn giống như là ngành vận tải và logistics tầm khoảng 42.000 một năm, giải trí, du lịch, văn hóa và thể thao 42.000 một năm, thủ công mỹ nghệ 40.000 một năm, nông lâm ngư nghiệp và làm vườn cũng như là khách sạn, ẩm thực và dịch vụ ăn uống thì thông thường tầm khoảng 37 đến 38.000 một năm. Ngành đầu tiên là IT, mình hiện tại đang làm trong mảng IT. Thì đây là một trong những ngành hot nhất trong các năm gần đây. Hiện tại thì chững lại một chút rồi nhưng mà đây vẫn là một trong những ngành thu hút các bạn sinh viên và các expat đến Đức để làm việc. Một lập trình viên, software developer có thể kiếm được từ 50.000 đến 60.000 một năm. Những vị trí khác như là Data Science hoặc là AI Engineer có thể kiếm được hơn 70.000 euro một năm, ngay cả khi chưa có nhiều kinh nghiệm. Lương ở Đức cho ngành kỹ sư cũng khá là cao, đặc biệt là ngành liên quan đến ô tô và cơ khí. Trung bình một kỹ sư mới ra trường có thể nhận được từ 45 đến 55.000 một năm. Nếu như mà kỹ sư có nhiều năm kinh nghiệm hơn 5 đến 10 năm có thể kiếm được 70 đến 90.000 một năm. Ngành điều dưỡng có mức lương khoảng 45.500 euro một năm. Bác sĩ nội trú có thể kiếm được từ 55 đến 65.000 một năm, còn bác sĩ chuyên khoa có thể kiếm được từ 100 đến 200.000 một năm. Các ngành liên quan đến kinh doanh như là nhân sự, marketing, quản lý chuỗi cung ứng có thể kiếm được từ 40.000 đến 50.000 một năm. Các vị trí quản lý hoặc là quản lý cao cấp có thể kiếm được hơn 70.000 đến hơn 100.000 một năm. Nhân viên nhà hàng khách sạn có thể nhận được từ 25.000 đến 35.000 một năm. Và quản lý sự kiện khách sạn có thể nhận được hơn 43.000 một năm. Kỹ thuật viên cơ khí và kỹ thuật viên dịch vụ có thể nhận được khoảng 46-47.000 một năm. Ở Đức, bằng cấp ảnh hưởng trực tiếp đến mức lương khởi điểm của bạn.
Nếu bạn có bằng cử nhân thì bạn có thể nhận được khoảng tầm 55.000 một năm. Nếu bạn có bằng thạc sĩ thì bạn thường nhận được khoảng tầm 10% cao hơn bằng cử nhân. Và nếu bạn đi học nghề trong tiếng Đức còn gọi là Ausbildung thì bạn sẽ nhận được mức lương thấp hơn trong khoảng thời gian đào tạo, tầm khoảng 700 Euro một tháng. Và sau khoảng thời gian đào tạo, khi bạn đã tốt nghiệp rồi á, thì bạn có thể nhận được hơn 3.000 Euro một tháng. Mẹo đầu tiên dành cho bạn đó là networking. Nếu bạn có quen ai đó làm trong một ngành công nghiệp cụ thể nào đó, hoặc là làm trong một công ty nào đó mà bạn quan tâm, thì bạn có thể tham khảo xem mức lương cho vị trí đó sẽ được trả như nào. Có thể là họ sẽ không cho bạn biết được chính xác vị trí đó mức lương sẽ bao nhiêu, nhưng mà bạn có thể tham khảo là mức trong khoảng từ đâu đến đâu thì vị trí đó sẽ có thể offer cho bạn. Thứ hai, nếu như bạn không có quen biết ai thì bạn có thể nghiên cứu mức lương trên thị trường bằng các báo cáo như là của Stepstone, của Glassdoor, của Gehalt.de, thì link mình để ở dưới description. Thứ ba, ở Đức khi mà bạn đi phỏng vấn thì hiring manager hoặc là nhân sự thông thường sẽ hỏi bạn về mức lương mà hiện tại bạn đang kiếm được, hoặc là một số công ty họ còn kêu bạn là điền vô một cái form lương mà bạn đang nhận được hiện tại. Thì trong trường hợp này thì bạn nên trả lời một cách rất là thành thật. Nếu như mức lương hiện tại của bạn thấp hơn so với mức lương kỳ vọng của bạn thì bạn hãy cứ mạnh dạn deal lương với cả nhà tuyển dụng. Thì bạn cần highlight những cái như là giá trị, skills, cũng giống như là những đóng góp mà bạn có thể đóng góp cho vị trí này và đóng góp cho công ty. Hy vọng video này giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về mức lương ở Đức. Nếu bạn đang là sinh viên và quan tâm chi phí về cuộc sống ở Đức thì bạn hãy tham khảo video này nhé. Và nếu bạn có bạn bè và người thân quan tâm đến việc làm việc ở Đức thì vui lòng chia sẻ video này đến cho người thân và bạn bè của bạn. Cảm ơn bạn đã dành thời gian cho video này và hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.